Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh Hàng Trần của mình. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ cách làm một cái món đồ trang trí để ở nơi làm việc hoặc là bàn học đều được các bạn nhé. Mời các bạn cùng theo dõi mình làm nhé. Và nguyên liệu của mình hôm nay là gồm bìa cắt tông các bạn ạ. Đây, bìa cắt tông và cái giấy cứng, hoặc là các bạn cứ làm bằng tất cả đều giấy cứng cũng được. Và que kem, giấy trang trí và kéo và cây súng bắt nến. Và đây, bây giờ bắt đầu mình làm cho các bạn xem. Cái bìa cắt tông thì mình đã cắt hình trái tim rồi này. Còn đây là cái hình này thì các bạn, đây là cái đế nhé. Cái đế thì các bạn làm chiều dài này là 25 cm và chiều ngang thì là 13 cm. Còn cái này thì để mình làm hai cái hộp tròn tròn mình để hai bên, thì là cái này các bạn cứ cắt theo chiều dài là 17 cm và chiều ngang là 5 cm các bạn nhé. Mình sẽ làm hai cái. Và đây là hình trái tim. Như thì mình đã cắt sẵn rồi. Bây giờ mình sẽ bọc giấy màu vào. Và đây mình đã dán được cả hai mặt rồi các bạn nhé. Và bây giờ mình sẽ dán trang trí vào đây để mình trang trí cái hình trái tim. Và cái dây trang trí của mình đã bện vào như thế này rồi. Các bạn ơi, mình đã dán xong đường trang trí rồi các bạn nhé. Và bây giờ mình sẽ trang trí que kem vào, mình sẽ dán xung quanh các cái khuôn này các bạn nhé. Và mình đã dán xong rồi các bạn nhé. Mình dán kín hết bốn xung quanh. Và bây giờ mình trang trí mặt trên. Và bây giờ mình sẽ trang trí lên cái mặt trên. Bây giờ mình đã làm xong cái này rồi các bạn nhé. Và bây giờ đến công đoạn là mình dán que kem vào đây để làm cái hộp hình tròn các bạn. Đây mình đã dán xong, bây giờ mình dán thêm một đường dây kính vào đây cho nó cố định phần trên các bạn nhé. Mình cắt xong cái hình tròn là mình cố định cái phần dưới các bạn nhé. Giờ mình sẽ dán keo cố định phần dưới của cái hộp vào. Và đây mình đã dán xong cái phần tròn của cái hộp nhé. Và bây giờ mình sẽ trang trí các bạn nhé. Mình sẽ dán cái vòng
Trên và vòng dưới là mình trang trí các bạn nhé. Và giờ mình sẽ dán thêm vòng trên này nữa. Mình đã làm xong cả hai cái giỏ rồi các bạn nhé. Và bây giờ thì mình đến cái công đoạn mình vẽ thêm trái tim vào đây. Và bây giờ đến công đoạn mình sẽ gắn các thứ vào với nhau các bạn nhé. Công đoạn hoàn thành. Rồi mình sẽ dán vào đây các bạn. Các bạn ơi, cái của mình đã hoàn thành rồi nhé. Hôm nay mình chỉ trang trí đơn giản thôi, cho nó có phông nhẹ nhàng các bạn. Đây, cái của mình là để các bạn có thể để bút. Một bên là cắm hoa. Các bạn có để bất cứ một cái vật dụng gì các bạn thích ở bàn làm việc hoặc bàn học của các bạn, trang trí cũng đẹp này. Các bạn thấy mình làm thế nào? Các bạn có ý kiến gì thì cứ góp ý cho mình ấy, cứ comment dưới bình luận đấy, để cho mình làm được tốt hơn các bạn nhé. Các bạn xem video comment dưới phần bình luận để góp ý cho mình nhé, để video của mình càng ngày được tốt hơn các bạn nhé. Video của mình đến đây cũng xin kết thúc rồi. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Chúc các bạn ngày làm việc thật vui vẻ và thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.